chào tất cả các em đã đến với kênh bé Út Chibi. Và video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra đơn hàng của ngày 12 tây tháng 6 nha. Và đây là danh sách nè. Đầu tiên thì chúng ta sẽ xem là đơn hàng nào may mắn nhất nha. Rồi bây giờ chị sẽ bóc thân xem đơn hàng nào là may mắn nha. Xin chúc mừng Nguyễn Thiên Triệu Vi đã trở thành đơn hàng may mắn của chúng ta ngày hôm nay. Các em muốn có một phiếu bốc thăm may mắn giống như Nguyễn Thiên Triệu Vi thì hãy nhớ gọi đặt hàng 0937899707 nha. Và đây sẽ là phần quà cho Nguyễn Thiên Triệu Vi nha. Và đây là phần quà mini game của các bạn đã tham gia game của video ngày hôm qua nha. Các bạn thành viên của kênh á, và xin chúc mừng Hồng Ngọc Channel. Và đây là phần quà của Hồng Ngọc Channel nè. Chị xin gửi tặng 2 bịch Tommy và một cái hũ slime nhỏ nha. Thì tuy là món quà nhỏ nhưng đó là tình cảm và kỷ niệm của các em với shop bé Út Chibi. Hy vọng rằng là các em sẽ thích nha. Các bạn thành viên của kênh ơi, việc tham gia mini game của kênh rất là đơn giản. Các em chỉ việc click xem quảng cáo nha, click xem quảng cáo, xem hết video, xem khúc nào chị ra câu hỏi thì trả lời và làm theo yêu cầu của câu hỏi của chị, sẽ nhanh thôi để biết kết quả ai là người may mắn. Chúc các em may mắn nha. Một vấn đề thứ ba nữa đó là Big Game ha, cái game mà nút bạc của chị á thì sớm có kết quả rồi, cho các em biết luôn là từ sáng tới bây giờ chị ngồi chị dò lại cái danh sách đó để mà chị tổng kết lại á. Và bây giờ vẫn chưa dò xong nhưng mà do chiều tối rồi chị phải ngưng cái việc dò đó lại và chị quay hết cái video kiểm hàng này, sau đó chị sẽ tiếp tục dò. Nhưng mà cái danh sách thì chị đã chốt từ lúc là 8 giờ sáng nay nha, cho nên là những bạn mà bình luận tham gia mini game từ sau 8 giờ sáng á, mà của cái game Big Game á, thì những bạn đó là sẽ không có tham gia được nữa nha. Chị đã chốt danh sách để mà chị lượt danh sách rồi. Còn video này nha, thì các bạn thành viên của kênh vẫn tiếp tục tham gia bình thường. Hãy cố gắng lên, hãy cố click quảng cáo, xem video, trả lời câu hỏi để nhận những phần quà dễ thương, những viên kẹo ngon ngô và slime rất là vui, đúng không? Đầu tiên sẽ là đơn hàng của Nguyễn Lê Như Ngọc 512.000. Đầu tiên sẽ là cái tủ hồng nè, có mấy ngăn kéo nè, tủ treo đồ nè ha, có móc. Rồi bàn trang điểm 62.000, kệ giày 38.000, 5 ngăn giày nè. Đó. Vỉ giày ha, 17.000 đồng. Đây, cặp sách cho búp bê đi học. Đó. 9.000 đồng một cái, 5 màu khác nhau nha. Ghế nè, 5.000. Wow. Phụ kiện rất là đẹp nha, 5.000 một bịch. Chén 3.000 đồng một bịch. Và laptop, quá trời laptop luôn, 5.000 đồng một cái laptop thôi đó mấy em. Đó. Tủ năm học 45.000, móc 3.000 đồng một bịch. Vỉ giày, vỉ tiền 40.000 đồng có 20 bịch nha. Chơi học về cách sử dụng tiền rất là tốt. Và bạn Như Ngọc có đặt là 2 bịch khăn, nhưng mà trên video thì chị sẽ nợ em là 2 bịch khăn ha. Còn ngày mai thì sẽ có khăn để bỏ vô hàng và đóng gói cho em nha. Em hãy yên tâm, hàng đến nhà là sẽ có 2 bịch khăn. Tiếp theo là 3 cây đèn bàn. Đây, mỗi cây là 9.000 ha. Bây giờ chị sẽ thử đèn. Đó, cháy sáng nha, sáng tươi luôn. Và cái này thì hơi yếu rồi, đúng không? Chị sẽ đổi cho em cây khác nha. Và như vậy là chị đã đổi thành một cái cây đèn màu vàng khác ha. Đây, rất là sáng nha, 3 cây luôn. Mỗi cây như vậy là 9.000 đồng. Tiếp theo thì là cái bịch móng tay 7.000, bộ kit làm slime 50, chai keo sữa 15.000, cái hũ lớn 6.000, 2 hũ trái tim có nắp 2.000 một hũ. Cái này thì 3.000, 9.000, 10.000, bịch tuyết 5.000 bô ráp. Tiếp theo là tống Minh Châu 98.000. Có búp bê mắt đá nha. Đây, búp bê mắt đá nè. Tóc màu nâu tím. 35.000 đồng, bịch giày 5.000, móc 3.000 đồng, phụ kiện 5.000 và cái giá đỡ 10.000. Ngoài ra còn có đơn hàng của Nguyễn Thị Cẩm Trinh 64.000 đồng nha. Đó là có một bịch cơm tim nè, 30 viên Milokubi, mỗi viên 3.000 và bịch bột phát sáng 20. Bé Bùi Thảo Vi ơi, đã đến đơn hàng của em 160.000. Tổng cộng là Thảo Vi có đặt là 5 bịch bô ráp nè, mỗi bịch 5.000. Cái hũ ha, có nắp 2.000 đồng. Mùi hương nè, 5.000 một chai. Dứa, sữa và dâu đầy đủ luôn nha. Rồi đến là búp bê mắt đá.
vàng hồng. Wow, áo này có con bò sữa dễ thương quá. 35.000. Rồi đến là mắt đá này ha, váy này 35.000. Rồi ha, đây thì tóc tím nè. Đó, 35.000. Và tiếp theo thì là Hoàng Thị Vương, đơn hàng 90.000 đồng. Wow. Đây các em xem nè, có em bé nằm nôi. Em bé nằm nôi với khuôn mặt cực xinh nè, mắt đá long lanh nha. Đó, bé này có giá là 50.000 đồng. Nằm trên cái nôi hồng có một cái bình sữa nữa nha. Thấy không? Đó, có bình sữa nữa. Tay chân nè, rất là mẫm mỉm luôn. Đó, nó thể lắc như vậy nha. Và bây giờ là đơn hàng của Diệu Thương và Thúy Vân, 259.000. Có búp bê mắt đá tóc tím nè, hai nàng tóc tím nhưng mà khác màu áo nha. Giống như chị em sinh đôi vậy đó. Rất là đẹp luôn. 35.000 đồng một bạn. Dương hồng. Đó, 60.000 đồng, có gối đầu và gối ôm, nệm ha. Tủ 5 hộp. 45.000 đồng. Vỉ giày nè. Đó, 17.000 nha. Rồi đến là váy 16.000 là có váy xanh. Váy xanh hoa hình Galaxy. Đó, rất là đẹp luôn, 16.000. Wow, cái váy vàng cũng đẹp quá trời đẹp luôn nè. Rồi, giống như giải ngân hà vậy đó nha, 16.000 luôn. Milo 2.000 một viên. Chén 3.000 đồng một bịch. Móc 3.000 đồng một bịch. Tiếp theo thì là đơn hàng của Trúc Sinh Sunny, 70.000 đồng. Đó là một vỉ tiền, 40.000 đồng nha. Có 20 bịch tiền lận. Tiền y chang tiền thiệt luôn á mấy em. Các em có thể học cách sử dụng tiền qua cái đồ chơi này nha. Lê Nguyễn Kiều Vi ơi, đơn hàng 100.000. Yeah, có bé khớp nè. Wow, bé khớp mặc cái áo này công nhận lấp lánh ghê nha. 24.000 đồng mấy em. Rất là xinh tươi ha. Ba lô Shein 15.000. Cây đèn bàn. Để chị thử đèn. Ôi ơi, không sáng nổi luôn. Không có sáng. Để chị đổi. Trong thời gian đi đổi thì chị sẽ kiểm tiếp ha. Là có bịch giày 5.000 nè. Cặp táp 9.000 nè. Và một cái váy đơn giản. Ở trên là hoa nhỏ, dưới là hoa nè. Hai loại hoa luôn. Rất là đẹp nha, 6.000. Bằng vải thun á mấy em. Và cuối cùng là một bịch tiền nha, 2.000 đồng. Rồi, chị đây, chị đã đổi lại cho em cây đèn khác nha. Wow, rất là sáng luôn ha, 9.000 đồng. Tiếp theo là Nguyễn Lê Triệu Vi, đơn hàng 150.000. Có keo sữa nè, đó, mỗi một hũ như vậy thì là 15.000 nha, loại lớn. Ở đây thì là có 5 hũ. Tiếp theo thì là Borat, có 5 bịch Borat, mỗi bịch 5.000 đồng. Hương lớn nè, 10.000 đồng một chai. Và bây giờ là đơn hàng của Lê Thị Thanh Trang, 165.000. Và đầu tiên thì là Thanh Trang có đặt là một cái bút ha, bút chì có cái khóa nè. Đó, cái khóa này rất là đẹp luôn á mấy em nha, có thể đeo lên cái bút nhìn nó rất là dễ thương ha. Chìa khóa mở cửa trái tim, 5.000 đồng một cây. Đó. Tiếp theo thì ở đây là 3 cây bút hoa nha. Hoa quá trời cánh nè. Rồi ở đây để chị quay cho các em dòm rõ hơn nha. Đây là hoa tới 8 cánh nè. Rồi hoa 5 cánh nè. Và hoa hộp bạch môn. Ở này là vàng môn nha. Đó. Mỗi cây như vậy là 5.000 đồng. Đó. Vừa là hoa mà vừa là bút ha. Và khi mở cái bút này nè, các em chú ý này, giữ cái phần trắng này lại nha. Giữ cái phần ngồi trắng này lại nè. Đó. Rồi mình mới quặn nó ra. Đó. Ôi cha, cái cây này mực đổ rồi, để chị đổi cho cây khác nha. Và ở đây sẽ là cái cây bông hoa này nha. Chị sẽ thử viết nè ha, viết mực nha mấy em. Rồi, hồi nãy là cái cây hoa này ha. Và bây giờ chị lấy cho một cây hoa này nữa là 2 cây. Đó, chung với lại cái màu này nha. Đó, mình sẽ làm như vậy nè. Đó, 2 cây chính giữa, thấy không? Rồi bây giờ thì chị sẽ thử cái 3 cây viết luôn nha. Cây này nãy thử rồi nè, kệ thử lại luôn một lần để thôi, 2 cây nó giống nhau quá rồi mấy em tưởng đâu là lấy cây khác. Đây chị sẽ viết một lượt 3 cây luôn, ghê không? Chị sẽ viết cái gì đây ta? Viết chữ út. Đó.
Rồi nha, ok. Tiếp theo thì là bút dạ nha, bút dạ quang 7.000 một cây. Ở đây có 4 cây là 28.000 đồng. Rồi đến là cây thước hoa nè. Đó, cái thước để vẽ bông hoa đó mấy em, 7.000 đồng một cây. Thước xếp hình Hello Kitty 6.000 đồng. Rồi đến là hộp cơm ba nha. Hộp cơm ba cô gái hồng nè. Đó. Đó, cô gái màu hồng rất là dễ thương, 18.000 đồng. Tiếp đến là hộp bút có máy tính hình gấu panda, 50.000 đồng. Đó, rất là đẹp. Và một cây đồ chuốt Doraemon 6.000 đồng. Rồi nha, bữa hôm trong video thì chị lại quên giới thiệu với các em cái loại đồ chuốt 6.000 đồng này nè, Doraemon rất là dễ thương luôn đó nha. Và tiếp theo là đơn hàng của Nguyễn Thiên Triệu Vi 115.000 đồng. Cũng là đơn hàng may mắn của chúng ta ngày hôm nay. Và xin chúc mừng Triệu Vi nha. Đây là phần quà của Triệu Vi, chị xin gửi Triệu Vi. Rồi, đầu tiên sẽ là một búp bê cô dâu hồng. Đó, váy hồng nhiều tầng nè, hoa hồng luôn ha, rất là đẹp nha, 47.000. Thì là một cái cơm ba. Đây, cái cơm ba cô gái màu hồng nè ha. Chờ cho rõ lên coi. Đó, rất là dễ thương luôn, 18.000 đồng nha. 2 bịch phụ kiện, mỗi bịch là 5.000. Cây bút dạ quang 7.000. Và bây giờ là đơn hàng của Huỳnh Xuân Tố 108.000. Có là 15 hũ tuyết nha. Đây là 10 hũ nè, đây là 5 hũ nè. Như vậy là 15 hũ, mỗi hũ 5.000. Và bây giờ là bé Lương Thị Minh Ngọc, đơn hàng 218.000. Đầu tiên là vỉ phụ kiện 80.000 đồng. Đó, vỉ phụ kiện thì mỗi vỉ nó sẽ có khác nhau nha mấy em. Có vỉ thì túi xách nhiều, có vỉ thì là mắt kiến nhiều, có vỉ thì cái này kia nhiều ha. Vỉ này thì có rất là nhiều loại túi xách đẹp luôn, 80.000. Mua một vỉ tiết kiệm được 20.000 nha. Còn đây thì là bộ đồ học sinh, 2 bộ nè, mỗi bộ là 25.000 đồng. Vỉ giày ha, 17.000. Kệ giày nè, 38.000. Còn đây là đơn hàng của Trần Tấn Phước, 236.000. Đầu tiên là búp bê mắt đá tóc tím. Đó, 35.000 đồng. Wow, rồi đến là bút chì nè mấy em. Bút chì khóa rất là xinh luôn nha, 3 cây luôn nè, màu đen, màu xanh và màu tím ha. Mỗi cây là 5.000 với lại cái chìa khóa nè, các em thấy không? Đó, rất là đẹp nha, mỗi cây 5.000. Vỉ phụ kiện 80.000 đồng. Đó, đợt này phụ kiện thì có vương miện với lại nhiều túi xách này ha. Yeah, có bịch kẹo nổ 3.000 đồng. Và bộ đồ chơi vệ sinh, trời ơi đã quá nè ha. Bộ đồ chơi này thì nó sẽ gồm có là một cái bàn ủi đây ha, một cái đồ để lau nhà, các em thấy không, một cái đồ để lau nhà. Sau đó thì nó sẽ có một cái thau nhỏ, một chai xà bông, một cục xà phòng, một cái ghế ha, một cái ghế mà ghế xếp thì phải giống như là cầu thang vậy đó. Rồi một cái thao tắm nè, một cái mút trà, một cái cây trà nữa nè, thấy không, một cái cây chổi nước đó mấy em. Khi mà nhà mình có nước á, mình lấy cái chổi nhỏ nhỏ này mình quét nè ha. Rồi cái chổi này nè vẫn có thể lau thực tế được luôn nha, rất là đẹp luôn đó. Trời ơi, và cái bộ này chỉ có 70.000 đồng thôi. Các em xem nè, có rất là nhiều món đồ chơi hữu ích luôn mà chỉ có 70.000. Để chị đếm xem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 món luôn mà có 70.000. Xem như là mỗi một món như vậy là chỉ có 7.000 đồng thôi đó mấy em, rất là đẹp. Tiếp theo đơn hàng của bé Ánh và Lan Phượng 136.000. Và đây là đơn hàng của bé Ánh và Lan Phương. Đầu tiên thì sẽ là 5 cây bút chì móc khóa luôn nha mấy em. Đây, 5 cây bút chì móc khóa lung lay nè, thấy không, rất là đẹp luôn ha. Mỗi cây như vậy thì là 5.000 đồng nha. Đây, mỗi cây là 5.000 đồng. Ngoài ra thì còn có là cái viết bông hoa 5 cánh. Đây, viết bông hoa 5 cánh và bông hoa may mắn 4 cánh nha. Mỗi cây cũng là 5.000. Và các em nhớ kỹ nha, việc mà mở cái nắp này ra là các em phải giữ kỹ cái đầu này lại nha. Vì cái đầu đó nó dễ bị bung á. Cho nên là mình phải chú ý cẩn thận nha. Vì đây là hàng đẹp thì nó phải như vậy đó. Mình phải cẩn thận và gìn giữ nó. Bây giờ thì chị sẽ viết thử coi nó có ra màu không nha. Ok, mừng quá, không có phải đi đổi nữa. Rồi, mỗi cây là 5.000 đồng.
Tiếp theo thì là bút dạ quang nha. Mỗi cây như vậy là 7.000 đồng. Thước hoa nè, 7.000 đồng luôn. Rồi đến là búp bê mắt đá, 35.000. Phụ kiện nè, 5.000 đồng. Tiếp theo là đơn hàng của Nguyễn Thị Kim Kiên, đơn hàng 138.000. Đầu tiên sẽ là 21 cái đất sét giấy nha, mỗi cái như vậy là 5.000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 nha, mỗi cái là 5.000. Và tiếp theo là đơn hàng của Bảo Trân và Ngọc Hân, 139.000. Gồm có là búp bê mắt đá nè, tóc vàng hồng. Đó, rất là đẹp luôn, 35.000. Anh Ken vết đen, 30.000 đồng. Sau đó là bé Chibi. Đó, Chibi cô dâu, dễ thương chưa? Có cái nơ nè ha, 16.000. Cây đèn bàn nè, để chị thử coi. Ok. Nè, nó sáng hơi bị yếu ta. Để chị đổi ha. Rồi ha, đây chị đổi lại cây khác nè. Coi sáng không? Sáng nha. 9.000 đồng một cây. Tiền nè, 2.000 đồng một bịch. Cát 10.000 đồng. Hũ có nắp nha, 2.000 đồng. Tèn ten. Còn đây là đơn hàng của Nguyễn Thị Luân, 162.000. Gồm có anh Ken nha. Anh Ken là 30.000 đồng. Vết đen, mắt đá nè. Đó, mắt đá, 35.000 đồng. Rất là xinh đẹp. Whipsy dâu thì hết rồi, cho nên chị lấy cho em là Whipsy Tết Thơm. Hy vọng rằng là em sẽ thông cảm và thích nó nha. Nó cũng rất là dễ thương. Và 18.000. Slam viên thuốc là 10.000 đồng. Wow. Vỉ dày 17.000. Tiếp theo thì là 2 quyển sổ tay mini. Đây, 2 quyển sổ tay mini rất là dễ thương luôn. Là chỉ có 6.000 đồng một quyển thôi đó mấy em. Đây, 6.000 một quyển. Và bây giờ là đơn hàng của bé Đặng Thị Bảo Trâm, 154.000. Đầu tiên là 3 cái slam nha, mỗi cái là 5.000 đồng nè. Pixie, màu xanh, màu cam và màu hồng. Đó, mỗi cái là 25.000 đồng. 3 cái mặt cười nha, rất là dễ thương. Rồi đến là cái Pixie xanh nhỏ nè, 12.000 đồng. Slam lỏng 9.000. 2 cái laptop nè, 5.000 một cái. Còn đây bé Lê Thảo Linh ơi, đã đến đơn hàng của em, 100.000 đồng. Và Thảo Linh đầu tiên ấy thì có đặt một cái trứng lười Gudetama là màu hồng. Nhưng mà bên chị là hết trứng lười rồi, cho nên là chị lấy cho em là trứng bóng đèn màu hồng. Đây ha, hy vọng là em sẽ thích ha, chơi cũng rất là vui luôn, quăng dính tường luôn á. Rồi đến là cái này 20.000 nè ha, hy vọng rằng là em sẽ thông cảm và thích nha. Rồi đến là cái trứng này 10.000. Đó, trứng hạt nở một trứng nè. Rồi 3 cái trứng này là 3 cái trứng slam. Đó, mỗi trứng 10.000 luôn nha, rất là đẹp. Cuối cùng thì sẽ là slam ga 5.000 và viên kẹo hamburger 2.000. Tiếp theo là đơn hàng của Nguyễn Ngọc Lụa, 189.000. Đầu tiên sẽ là phụ kiện có tai nghe và mắt kiếng nè ha, mỗi bịch là 5.000. Móc, đây 4 bịch móc, mỗi bịch 3.000 đồng. Laptop ha, 4 cái 5.000 đồng một cái. Wow, tiền 6.000 đồng một bịch nè. Cái lộn, 6 bịch nha, mỗi bịch 2.000. Ly chai ha, ly chai thì là 5.000 đồng một bịch ly chai. Đây có đủ loại hết luôn. Kẹo marshmallow dâu 2 bịch, mỗi bịch 16.000. Hamburger, để chị đếm nha, 2, 4, 6, 8, 10. 10 viên, mỗi viên là 2.000 đồng. Tập sách cho búp bê là 12.000 ha. Rồi đến là cái phụ kiện ngọc trai nè mấy em. Đó, đơn giản như vậy nhưng mà đeo vô sẽ rất là đẹp luôn. Mỗi bịch như vậy là 5.000. Tiếp theo Phạm Nguyễn Phương Trinh, đơn hàng 142.000. Đầu tiên là hũ kim tuyến nè. Đó, 3 hũ này là 5.000 đồng đó mấy em. Sau đó là đến là đất sét nha, neo đất sét, trái cây nè, sao nè, mỗi bịch là 5.000 ha. Wow, cái charm nè, charm này đẹp ghê á, 5.000 thôi. Rồi đến là charm tuyết cũng 5.000 ha. Ly mì và tô mì và ly nước ép cũng 5.000. Mọc in này thì 7.000 đồng. Wow,
rất là lấp lánh luôn mấy em, 41.000 đồng nha. Sau đó đóng nút lại giùm kìa chị cái rồi đây là cái ba lô ha, 15.000. Cái này thì là 9.000. Cái này thì là 5.000. Và bây giờ là Nguyễn Thị Thúy Hằng, đơn hàng 101.000. Có 2 bịch cốm trái cây và tim nè, 5.000 đồng một bịch ha. Borat. Đây, Borat. Borat là 5 bịch luôn nha. 4 bịch chứ, mỗi bịch là 5.000. Rồi đến là 2 tuyết xanh bông bạc, 8.000 đồng một bịch. Pom pom. Đây, pom pom ha. 10 viên, mỗi viên 5.000. 10 viên nha, là 5.000 đồng 10 viên á, một bịch như vậy 5.000. Và hũ tuyết 5.000. Bé Trần Thị Phương Trinh ơi, đơn hàng 88.000 của em đây. Có hũ keo sữa này ha, 15.000 đồng. Marshmallow hoa 16.000. Móng tay 7.000. Milo 2.000 đồng một viên. Kẹo nổ, yeah, 3.000 một bịch, ăn rất là vui. Và cốm bông hoa nè, 5.000. Hũ trái tim có nắp nữa nha, 2.000. Tiếp theo sẽ là đơn hàng của Trần Thị Thanh Hạnh, 63.000, cũng là đơn hàng cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay. Có bịch Borat 5.000, tuyết hũ 5.000 đồng. Rồi cái slime nước ép nhũ nè. Đó, slime nước ép nhưng mà có nhũ nha ha, rất là đẹp luôn. Đây các em xem nè, 11.000. Rồi đến là cái slime trái tim 9.000 đồng. Rất là đẹp nha. Các em muốn gọi đặt hàng hãy nhớ gọi đặt hàng trực tiếp 0937899707. Còn bây giờ sẽ là phần câu hỏi mini game dành cho các bạn thành viên của kênh. Đó là đố các em trong video này thì đơn hàng của bạn nào là có mua nhiều cái dụng cụ học tập nhất nha. Đơn hàng của bạn nào thì là mua nhiều dụng cụ học tập nhất, tên của bạn đó là gì và bạn đó đã mua những món gì. Nhớ lít xem quảng cáo, trả lời câu hỏi, sau đó ghi cho chị họ tên, số điện thoại rồi nha, để bên chị sẽ liên lạc và tặng quà cho các em sẽ dễ hơn ha. Nhớ nha, cái việc lít xem quảng cáo thì có nhiều bạn hay chị thấy hỏi á, là cái dòng quảng cáo nhỏ này nè, nó hiện trên video của chị đó, các em chỉ việc bấm vô xem một chút xíu ha, bấm vô xem một chút xíu, sau đó rồi chúng ta sẽ tham gia trả lời câu hỏi. Chúc các em may mắn, hẹn gặp lại các em ở video sau, bye bye.